Xin chào anh em, lại là Tư Hậu đây. Sau một thời gian chờ đợi thì ngày 11 tháng 11, Naraka đã chính thức khép lại mùa 1 và bắt đầu mùa 2 với nhiều thay đổi mới về yếu tố chiến thuật cũng như là yếu tố thời trang trong game. Đặc biệt là sau một loạt thông tin được tiết lộ trong thời gian vừa rồi thì hôm nay chúng ta sẽ chính thức được sờ tận tay vị tướng mới toanh, đó là Yusen, hay còn gọi là Nhạc Sơn. Và mình cũng có một tin vui cho anh em đây, là từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 17 tháng 11, tựa game Naraka Black Boy sẽ được ăn mừng mùa giải mới bằng sự kiện giảm giá 30 đến 42% giá game trên tất cả cửa hàng, trang chủ hay cả Steam và Epic đấy. Nếu nào thích game mà chưa sở hữu thì tranh thủ cơ hội này nha. Nói trước luôn là video mình không hề có quảng cáo nên cái này là tùy anh em nha. Ok, giờ thì mình cá chắc là anh em đang rất nóng lòng để xem cái thay đổi mới đúng không nào? Không vòng vo nữa, bây giờ mình sẽ điểm qua từng cập nhật phiên bản lần này. Anh em nào cảm thấy video bổ ích thì đừng quên ủng hộ mình một like và sub để mình sớm đạt 1000 subscriber nhá. Intro nào, let's go. Đầu tiên là mùa giải mới lần này sẽ có tên gọi là Cavalry, với tên tiếng Việt là phá trận. Kèm với sự ra mắt của mùa giải lần này đó là công bố về phần thưởng và việc reset mức rank cũng như là điểm hạ gục mà anh em tích lũy trong mùa trước. Về phần thưởng sẽ bao gồm biểu tượng avatar, khung nền nhân vật, skin giới hạn của dao găm và cuối cùng là rương báo. Số lượng quà sẽ có sự khác biệt dựa vào mức rank cao nhất của mùa trước mà anh em đã đạt được. Cụ thể hơn mời anh em xem bảng phần thưởng nhé. Trong mùa giải mới lần này, game sẽ hạ và reset lại điểm xếp hạng và chỉ số trong một thống kê của anh em dựa vào mức rank và chỉ số hiện tại. Điều này sẽ có cơ hội cho anh em cày lại KDA và phần nào đó sẽ giảm tỷ lệ gặp phải đối thủ ao trình khi ghép trận. Sau đây là các cập nhật về tướng. Và đây có lẽ là những gì mà mình cá chắc là anh em đã mong chờ trong thời gian qua, đó là sự xuất hiện của vị tướng mới Yusen, có tên tiếng Việt là Nhạc Sơn, là một vị tướng của quân triều đình với bộ kỹ năng đa dạng. Ngoài thiên hướng càng quét mở giao tranh thì có thể hỗ trợ đồng đội rất là tốt. Giờ thì anh em hãy cùng mình điểm qua các kỹ năng của Nhạc Sơn nha. Kỹ năng F1 nhập trận. Nhạc Sơn sẽ lao về phía trước đẩy lùi và gây sát thương cho địch, có thể dùng ngay cả khi đang trên không hoặc bị tấn công. F2 nhập trận dũng mãnh. Tương tự như F1 nhưng Nhạc Sơn sẽ lao đến xa hơn, đẩy lùi kẻ địch xung quanh và bắt giữ gây sát thương cho đối thủ đầu tiên trúng đòn, sau đó choáng 1 giây. Kỹ năng này sẽ không thể sử dụng khi bị tấn công. F3 nhập trận xung phong. Nhạc Sơn sẽ lao lên gây địa chấn diện rộng, đẩy lùi và khiến kẻ địch trúng trạng thái hoảng sợ. Trạng thái này sẽ giảm 25% sức tấn công của kẻ địch, đồng thời tăng 10% sức tấn công cho đồng đội. Hiệu ứng này sẽ tồn tại trong vòng 8 giây. V1 lui quân. Nhạc Sơn sẽ biến thành thần tướng và thay đổi cách tấn công. Lúc này chuột trái và phải sẽ tung 2 đòn diện rộng tương tự như nhau. Kết hợp với nhảy thì Nhạc Sơn sẽ cắm thương của mình xuống đất. Đòn sử chuột trái sẽ có tên là liệt địa trảm, sẽ giúp Nhạc Sơn chạy nhanh hơn. Khi tung đòn thì Nhạc Sơn sẽ lao đến một khoảng cách khá xa. Anh em lưu ý là kỹ năng này sẽ rất là dễ trượt. Đòn sử chuột phải có tên là thần long bãi vĩ. Đòn này sẽ không thể di chuyển. Khi tung đòn thì Nhạc Sơn chỉ tung một đòn duy nhất nhưng sát thương phải gọi là vãi chà đậu. Cuối cùng là kỹ năng F trong trạng thái này. Nhạc Sơn sẽ dùng thương đâm tới kẻ địch. Nếu dùng chuột phải thì anh em có thể tung thần long bãi vĩ ngay lập tức. Kế tiếp là V2 lưu quân thiên giáng. Kỹ năng này tương tự như V1 nhưng thay vì ép đâm tới thì Nhạc Sơn sẽ nhảy lên và dậm mạnh xuống đất đánh bay kẻ địch xung quanh. V3 lui quân định trận. Tương tự như hai kỹ năng V1 và V2 nhưng giờ đây khi ấn F trong trạng thái này, Nhạc Sơn sẽ có khả năng búp hiệu ứng bất động cho đồng đội trong vòng 3 giây. Trạng thái này sẽ giúp đồng đội của anh em không bị ảnh hưởng bởi các hiệu ứng khống chế từ kỹ năng khác như là cát của Telmet, nước của Vada hay thậm chí là khai nhãn của Vaberding. Nhìn chung thì Nhạc Sơn là một vị tướng tương đối cân bằng trong cả Chaos và Solo. Và vì đây là một video điểm qua các thông tin về cập nhật nên mình sẽ trình bày chi tiết và cụ thể về vị tướng này trong một video khác nha. Anh em nào quan tâm thì đừng quên ấn đăng ký và nhấn nút chuông nha. Tạm thời lướt qua vị tướng vừa ra mắt thì chúng ta sẽ đến với vị tướng đầu tiên được chỉnh sửa, đó là Telmet. Đối với Telmet chúng ta có 4 thay đổi từ bộ kỹ năng của anh chàng này. Đầu tiên là kỹ năng F và các nhánh 1, 2, 3 của Telmet sẽ được tối ưu hoạt ảnh và không thể bị ngắt bởi đòn tấn công. Và giờ đây kỹ năng này cũng hủy bỏ cơ chế gây lượng sát thương bằng 1/2 khi đối thủ có giáp, mà thay vào đó là một chỉ số sát thương cố định. Cụ thể sẽ ảnh hưởng theo sát thương của vũ khí và hồn ngọc của anh em đang mang. Ngoài ra khi dùng kỹ năng này chính xác thì cũng sẽ không trừ đi thể lực của đối thủ như trước. Với sự có mặt trong hầu hết đội hình ở mùa giải vừa rồi thì có thể nói vị tướng Telmet là một vị tướng khá ung thư so với mặt bằng chung, vì bộ kỹ năng chỉ có 9 Telmet mới trị được Telmet. Biết được điều này nên kỹ năng V và các nhánh của Telmet sẽ được thay đổi đáng kể.
Cụ thể sau đây bão cát sẽ dễ dàng bị vượt qua do mỏng hơn. Tuy nhiên sau khi đi qua cát thì anh em sẽ bị hiệu ứng sức gió. Hiệu ứng này sẽ gây mất toàn bộ thể lực và giảm độ hồi của thể lực trong vòng 4 giây. Sự thay đổi này cộng với việc ra mắt nhạc sơn có lẽ sẽ góp phần thay đổi meta cát cộng với ABC vừa qua. Giờ đây anh em sẽ có nhiều lựa chọn hơn khi không còn sợ bị hội đồng trong cát nữa. Tiếp theo là sự thay đổi của Thiên Hải. Có lẽ qua các bản cập nhật thì Thiên Hải ngày càng bị yếu thế so với các vị tướng có phần cơ động hơn rất nhiều. Chính vì thế đội ngũ làm game đã xem xét và đưa ra 8 thay đổi để giúp người chơi Thiên Hải sẽ không bị quá ngợp. Đầu tiên là kỹ năng F1, 2, 3 của Thiên Hải sẽ được tăng khoảng cách và khiến kẻ địch bị choáng lâu hơn. Lý do là trước đây kỹ năng F của Thiên Hải khi sử dụng sẽ có hoạt ảnh chậm hơn so với hoạt ảnh choáng của kẻ địch, nên kẻ địch có thể tung tiếp một đòn khác, sau đó khiến Thiên Hải bị bất lợi. Chỉnh sửa này sẽ giúp Thiên Hải có khoảng thời gian ngắn để trốn thoát hoặc là trả đòn. Kế tiếp là điều chỉnh V của Thiên Hải. Trước đây trong trạng thái của kỹ năng này thì sẽ có cách tính sát thương dựa vào giáp của kẻ địch. Giáp có phẩm chất càng cao thì sẽ có sát thương càng cao. Giờ đây lượng sát thương cộng thêm này sẽ bị xóa bỏ và thay vào đó là sát thương cơ bản và tổng sát thương không đổi. Dễ hiểu là giờ đây sát thương này chỉ tăng khi anh em mang ngọc tấn công. Và sau đây là một loạt điều chỉnh tăng sức mạnh cho dạng Titan. Bản cập nhật lần này sẽ hủy bỏ cơ chế là khi Titan yếu máu thì sẽ bị choáng. Kẻ địch giờ đây cũng không thể thoát khỏi và ngắt kỹ năng của Titan khi hai người bị bắt và đang trong hành động đập xuống. Theo sau đó là giờ Titan sẽ có nhiều máu hơn trong chế độ Chaos, tuy nhiên trong chế độ solo sẽ không thay đổi nha. Ngoài ra kỹ năng V1 của Thiên Hải giờ đây sẽ không có điểm yếu như các kỹ năng V khác. Cuối cùng là một số điều chỉnh khác tránh cho việc Titan trở nên quá mạnh, đó là giảm lượng sát thương trong dạng Titan hồi máu và cũng như là giảm thời gian của tất cả kỹ năng V xuống 30 giây thay vì 40 giây như trước. Ngoài Matari thì Takashi là một trong những vị tướng được sử dụng nhiều nhất trong chế độ solo. Tuy nhiên thì Takashi lại bị ghét bỏ trong chế độ Chaos với bộ kỹ năng của anh chàng khá khó để kết hợp với đồng đội cũng như là không mang đến quá nhiều ảnh hưởng trong combat. Thế nên trong bản cập nhật lần này Takashi được chỉnh sửa để phù hợp hơn. Cụ thể là kỹ năng F3 của anh chàng khi dùng chính xác sẽ gây hiệu ứng yếu ớt và khiến kẻ địch phải chịu thêm 10% sát thương. Kỹ năng này khi kết hợp với V2 sẽ rất hữu dụng cho việc hỗ trợ đồng đội gây lượng sát thương rất lớn lên kẻ địch. Kế tiếp là kỹ năng V1 cũng được chỉnh sửa khi hiệu ứng tăng hồi thể lực sẽ được áp dụng cho cả đội thay vì một mình Takashi như trước. Song song đó là V3 giờ đây cũng sẽ áp dụng hiệu ứng tăng 10% sức mạnh cho đồng đội. Và để cân bằng thì kỹ năng này sẽ bị loại bỏ khả năng hồi thể lực. Cuối cùng là loại bỏ cách tính sát thương lên giáp, ngoài ra cũng tăng lượng sát thương cơ bản khi dùng Shift và C trong trạng thái V1, V2 cũng như là F2. Chỉnh sửa về vũ khí trong phiên bản lần này cũng chỉ có một số thay đổi nhỏ nên mình sẽ điểm qua nhanh nha. Đòn đánh trên không của dao găm sẽ rơi xuống chậm hơn so với trước đây, tuy nhiên không quá nhiều thay đổi đâu. Đối với Katana thì sẽ giảm thời gian choáng của đòn xanh dọc. Sau đây là cập nhật về hồn ngọc. Thật sự không quá khó hiểu khi ngọc vàng dao găm là hồn ngọc được chỉnh sửa trong phiên bản lần này, do hầu hết các game thủ cảm thấy khá là mệt mỏi khi đối đầu với nó, cộng với sự cơ động của dao găm. Đặc biệt là trong các combat tương đối loạn thì rất khó để quan sát và đỡ đòn. Thế nên đội ngũ làm game đã thêm hiệu ứng âm thanh cho hành động nhảy lên của ngọc để anh em có thêm thông báo và cảnh giác. Ngoài ra đòn nhảy lên của ngọc giờ đây sẽ không có bá thẻ vàng, đồng nghĩa là anh em có thể ngắt hành động này bằng một đòn đánh hay là kỹ năng trước khi đối thủ tung đòn. Và kèm theo đó là một thay đổi nhỏ về tốc độ đòn trắng chuột trái khi nhảy lên của ngọc. Cuối cùng lại phải cộng một respect cho nhà phát hành khi đã lắng nghe người chơi và điều chỉnh tên ngọc vàng dao găm từ gào khóc thảm thiết thành quỷ khóc. Sau đây là các cập nhật trong trận đấu. Trong combat, ngoài tối ưu thời gian hoạt ảnh của hồi máu giáp ra thì có một thay đổi khá là thú vị. Đó là sau khi anh em đỡ đòn thành công, nếu tiếp tục bị đòn xanh đánh trúng thì sẽ tự động đỡ đòn. Điều này sẽ áp dụng cho cả lúc anh em vừa phản đòn. Đây sẽ là một thay đổi khiến anh em giờ phải cẩn thận hơn trong khi tung đòn xanh đấy. Và chắc anh em cũng biết đây là lý do cho sự xuất hiện của các video đỡ kiếm khí trong thời gian gần đây. Một số thay đổi về thời gian của bo trong bản cập nhật lần này. Đầu tiên là thời gian bắt đầu thu bo trong chế độ 3 người sẽ là 5 phút sau khi trận đấu bắt đầu, chậm hơn 30 giây so với trước đây. Thay đổi thứ hai là thời gian thu bo đầu sẽ giảm từ 270 giây xuống 240 giây, đồng thời cũng giảm phạm vi của bo. Thứ ba là đối với các bo từ 2 đến 7 giảm thời gian chuẩn bị thu bo, tăng tốc độ thu bo, ngoài ra cũng giảm phạm vi ảnh hưởng. Cuối cùng là vị trí vòng bo kế tiếp sẽ xuất hiện ngay sau khi vòng bo trước thu vào. Nhìn chung các thay đổi trên sẽ giúp anh em có thêm nhiều thời gian tìm các trang bị cần thiết và việc giao tranh sớm trong thời gian dài sẽ ít gặp phải rủi ro hơn. Ngoài ra thấy sớm vị trí bo tiếp theo sẽ giúp anh em và đồng đội có nhiều thời gian hơn trong việc đưa ra chiến thuật.
Và vấn đề muôn thuở của Naraka cũng như là PUBG trong thời gian đầu là tối ưu phần cứng, khi mà phần lớn anh em có cấu hình khá khủng nhưng vẫn phải chịu cảnh tuột FPS trong combat. Một trường hợp thường xuyên xảy ra đó là tính năng cảm biến địch mỗi khi anh em đứng gần bất cứ khu vực có team đang combat. Và trong bản cập nhật lần này, nhà phát hành cũng đã phần nào đó tối ưu như sau. Đầu tiên là thiết kế lại thanh máu của nhân vật để tối ưu hiển thị, từ đó cải thiện FPS trong các combat đông người. Kế tiếp là giảm mức độ tiêu thụ CPU của các mô phỏng vật lý và quản lý tài nguyên để tăng FPS. Cuối cùng là tối ưu tốc độ tải các tài nguyên để giảm lag. Với trải nghiệm của bản thân mình và một số anh em trong team mình thì mình cảm thấy phiên bản lần này chạy mượt hơn một tí xíu. Chế độ đại hội luận võ sẽ có một số tối ưu trong trải nghiệm, như là thêm tính năng xem đấu cho người chiến thắng thay vì chỉ có thể chờ như trước. Kế tiếp là điều chỉnh và thay đổi một số bản đồ, đồng thời tăng lượng sát thương gây ra trong chế độ này từ 25% lên 40%. Khi đến vòng chung kết thì sẽ tự động chọn 3 tướng và vũ khí được anh em sử dụng trong 3 vòng trước. Và cuối cùng là độ thông thạo vũ khí cũng sẽ được tăng khi anh em tham gia chế độ này. Một tính năng tương đối hay trong bản cập nhật lần này đó là khu nhiều tài nguyên, hay còn gọi là khu nhà giàu, sẽ được xuất hiện ngẫu nhiên và được đánh dấu trên bản đồ cho tất cả người chơi khi anh em chọn điểm rơi lúc đầu. Mình cá chắc là thay đổi này sẽ khiến cho trận đấu có nhiều chiến thuật và gây cấn hơn trong thời gian tới đây. Hòm thính bây giờ sẽ xuất hiện 2 hòm một lúc và có nhiều vật phẩm và ngọc đa dạng hơn, đồng nghĩa là việc loot thính sẽ mang lại ưu thế rất nhiều nha anh em nhé. Khung hiển thị thông tin nhân vật của anh em bây giờ sẽ không thấy được số trận ở phần thông tin nữa, mà chỉ có thể xem ở phần dữ liệu giải đấu. Nhưng khi vào trận thì thông tin sẽ được hiển thị chi tiết hơn vào các thông số về trận, số trận top 1 cũng như là số kill của hai chế độ đánh thường và đánh hạn, trận thắng và tổng kill của hai chế độ đại hội luận võ và thí luyện vô hạn cũng sẽ được hiển thị nha. Các nhiệm vụ tu hành của nhân vật có liên quan đến nhiệm vụ trong game như là tế bái, cầu phúc hay là tầm bảo sẽ được giảm từ 10 xuống còn 8. Phòng tùy chỉnh giờ sẽ có thêm lựa chọn bật tắt đài hồi sinh, thời tiết ngẫu nhiên và cài đặt chức năng chat voice cho người lân cận. Tương tự đối với các sự kiện Vadakui hay là Trung thu trước đó, lần này chúng ta sẽ chào đón sự kiện duyệt binh. Khi tham gia, người chơi sẽ phải hoàn thành nhiệm vụ theo yêu cầu và nhận được hổ phù, sau đó dùng hổ phù để đổi phần thưởng trong game. Sự kiện này sẽ bắt đầu từ ngày 11 tháng 11 đến rạng sáng 3 giờ ngày 24 tháng 11 và hạn chót đổi thưởng là 24 giờ sau khi sự kiện kết thúc. Anh em nào hay có thói quen trữ đồ thì nhớ lưu ý nha. Tin vui cho anh em nào đã mua Battle Pass của mùa trước thì số vàng nhận được có thể mua tiếp Battle Pass lần này với giá không đổi. Ngoài ra level nhận thưởng sẽ được tăng 130 thay vì 110 như mùa trước. Và trong Battle Pass phá trận lần này sẽ có sự xuất hiện trang phục của hai vị tướng mới ra mắt. Và thật sự là mình cực kỳ thích trang phục của Kurumi và skin dao găm ở level cuối cùng. Nhìn thiệt là mà lem. Đối với tín đồ game thời trang thì cập nhật lần này sẽ khiến anh em tốn hơi bộn tiền đấy. Từ các trang phục mới, skin vũ khí, phụ kiện, đầu tóc nhân vật cũng như là khung hiển thị, biểu cảm và cuối cùng là cả avatar, biểu tượng cảm xúc. Tuy nhiên cũng có rất nhiều trang phục mà anh em cũng có thể có được qua cày cuốc. Nhà phát hành không nêu rõ chi tiết ở phần này, nhưng trong cửa hàng tơ mình thấy có một số thay đổi nhỏ, đó là thêm vào một vài trang phục và phụ kiện của vị tướng mới. Có một điều vô cùng thú vị trong sự kiện duyệt binh lần này là anh em có thể nhận được rương phiếu giảm giá, sau đó có thể nhận được ngẫu nhiên giảm giá các trang phục, skin vũ khí, phụ kiện vân vân, với nhiều mức giảm giá khác nhau và có thời hạn đến 3 giờ sáng ngày 25 tháng 11. Trong bản cập nhật lần này thì nhà phát hành cũng sửa một số lỗi nhỏ như là nhạc nền của chế độ đại hội luận võ, lỗi skill của Takashi, Vadakui và một số lỗi khác. Ok, bên trên là toàn bộ về bản cập nhật ngày 11 tháng 11 lần này. Nhìn chung thì có rất nhiều tính năng cũng như là thay đổi mới. Mình cá chắc là sự thay đổi này sẽ ít nhiều ảnh hưởng đến meta game hiện tại theo chiều hướng tích cực hơn. Giờ thì anh em chúng ta cứ enjoy cái moment này thôi. Và mình cũng xin cáo lỗi anh em về sự chậm trễ của video này. Lý do là mình cũng bận một số công việc và nội dung cập nhật lần này thật sự là nó dài như cái sớ tá quân ấy, nên mình mong anh em cho mình xin thêm một chút thời gian nhé. Cuối cùng là anh em thấy hay đừng quên ủng hộ mình một like và đăng ký kênh để mình sớm đạt 1000 subscriber nhé. Bye bye.